Huyền Mục Ký, quyển 3, tập 9, Đôi phượng đan vũ. Lần theo dấu vết của tà khí, Dao Chân từng bước tiến sâu vào bên trong xảo huyệt của Huyền Sa. Quý vị thử tưởng tượng xem, không gian lúc này tĩnh lặng đến gai người. Dưới chân ngài rải rác những bộ hài cốt của người và thú chất chồng lên nhau, mà càng đi sâu vào trong, hài cốt lại càng vương vãi khắp lối. Một luồng sát khí âm u bủa vây, khiến không khí đặc quánh lại, tưởng như có thể bóp nghẹt nhịp thở của bất kỳ ai dám bước chân vào nơi này vậy. Ngay trong cái bóng tối lạnh lẽo ấy, Dao Chân bỗng cảm thấy dọc sống lưng ớn lạnh. Dường như có một đôi mắt vô hình nào đó đang ngầm theo dõi từng cử động của ngài. Nhưng bản năng của một vị chiến tướng đâu cho phép ngài lơ là, đúng không? Lập tức, ngài nâng cao cảnh giác. Và rồi, ở ngay phía trước, ngài phát hiện ra một động tĩnh nhỏ. Trên vách đá ẩm ướt kia có hai người đang bị trói chặt. Một nam nhân vận y phục màu trắng cùng một nữ nhân vận y phục màu vàng. Hơi thở của họ vô cùng yếu ớt, nhưng dường như họ vẫn còn sống. Không chần chừ dù chỉ một khắc, Dao Chân lập tức tiến tới. Ngài nhẹ nhàng dùng miệng thổi một luồng chân khí. Phù, chỉ một hơi thở mong manh ấy thôi, toàn bộ dây trói chằng chịt trên vách lập tức bung ra, rơi là tả xuống đất. Nam nhân áo trắng vừa được giải thoát liền đổ gục xuống, hoàn toàn vô lực. Còn nữ nhân áo vàng thì lảo đảo, toàn ngã quỵ, nếu như không được nam nhân kia nhanh tay vươn người ôm lấy. Nam nhân cất giọng thều thảo, đà tạ ân nhân cứu mạng, nói rằng họ bị con rắn đen kia bắt vào đây. Thế nhưng, quý vị xem, chưa kịp dứt lời, nữ nhân áo vàng bỗng oa lên một tiếng đớn đau, rồi từ trong miệng nôn ra một búng máu tươi đỏ thẫm, sinh mệnh cạn kiệt, xem chừng không trụ được bao lâu nữa rồi. Nam nhân thấy vậy thì hoảng loạn quỳ sụp xuống, tuyệt vọng khẩn cầu Dao Chân ra tay cứu giúp. Bóng đèn tập kích, tình thế lúc này quả là ngàn cơn treo sợi tóc. Dao Chân điềm tĩnh bảo nam nhân hãy để người nữ nằm xuống. Ngài lập tức ngồi xuống, vững vàng trong tư thế đả tọa. Từ trong người, ngài cẩn thận lấy ra một viên linh dược vô cùng quý hiếm của Ngọc Kinh Sơn, đặt viên linh dược lên lòng bàn tay, hai tay ngài hợp thập lại, nhắm mắt tĩnh tâm, ngài bắt đầu vận chuyển chân lực, dồn toàn bộ tinh lực để kích phát dược tính của linh dược, mong giành giật lại sinh mệnh cho nữ nhân kia. Thế nhưng, chính vào cái khoảnh khắc ngài dồn toàn tâm toàn ý vào viên ngọc ấy, một biến cố kinh hoàng đã ập đến. Điều gì đang trực chờ trong góc khuất của xào huyệt kia? Đột nhiên, chiếc hang động vốn dĩ chỉ leo lét chút ánh sáng, bỗng nhiên bừng sáng, một màu xanh biếc chói lòa phát ra, khiến người ta chói gắt cả đôi mắt. Thì ra, con ác thú Huyền Xà đã ẩn nấp trong góc khuất, âm thầm quan sát Dao Chân từ rất lâu rồi. Nó xảo quyệt tột cùng quý vị ạ, cố tình chờ đợi đúng thời cơ khi Dao Chân đang dốc sức diễn hóa linh dược, lúc mà ngài dễ bị phân thần nhất. Huyền Xà mở to đôi mắt phát ra thứ ánh sáng xanh rợn người, hai chiếc miệng rộng hoác chứa đầy máu tanh, trực chờ nuốt chửng Dao Chân vào bụng. Trên đầu có rắn! Tiếng thét kinh hoàng, lạc giọng của nam nhân áo trắng vang lên xé toạc không gian tĩnh lặng. Sự hoảng loạn tột độ của anh ta trái ngược hoàn toàn với sự tĩnh tại vĩ đại của Dao Chân. Dù nguy hiểm cận kề trong gang tấc, ngài vẫn ngồi đả tọa bất động, sắc mặt không chút đổi thay, tay trái ngài vẫn nâng đỡ viên linh dược, tuyệt đối không để luồng chân lực đứt đoạn. Và rồi, chỉ trong chớp mắt, tay phải ngài vung lên, hóa thành một thanh kiếm sắc bén, đâm thẳng về phía sau lưng. Pàng! Một tiếng chát chúa vang lên. Mũi kiếm của Dao Chân chuẩn xác đánh gãy vụn mấy chiếc răng nanh của con rắn độc khổng lồ. Tiêu diệt Huyền Xà. Bị gãy răng, con ác thú đau đớn thu đầu lại, nhưng ngay lập tức nó điên cuồng vươn chiếc đuôi khổng lồ quật tới, quấn chặt lấy thân hình Dao Chân. Tưởng chừng đã chiếm được ưu thế tuyệt đối, con ác thú ra sức cuộn giết, định bụng nghiền nát con mồi. Nhưng nó đâu có biết rằng Dao Chân đang tương kế tự kế. Ngay lúc Huyền Xà dồn toàn sức siết chặt, Dao Chân đột ngột vận lực từ đan điền, phát ra một luồng kình lực bạo liệt. Đoàng! Một tiếng nổ lớn kinh hoàng vang dội, rung chuyển cả hang sâu. Thân thể khổng lồ của Huyền Xà nát vụn thành hàng trăm mảnh, máu thịt bắn tung tóe khắp vách động. Ấy vậy mà, giữa cơn mưa máu tanh ấy, Dao Chân vẫn điềm nhiên đả tọa, sừng sững, bất động như một ngọn thái sơn. Sau khi sát khí đã tiêu tan, Dao Chân mang hai người bị nạn bay ra khỏi vách hang tăm tối. Dưới bầu trời quang đãng, ngài tiếp tục dùng chân lực kích phát, cho đến khi viên đan dược tỏa ra thứ ánh sáng lấp lánh rực rỡ, rồi cho nữ nhân nuốt vào. Kỳ diệu thay, nữ nhân vừa nuốt xuống liền hồi tỉnh ngay lập tức, sinh khí trở lại y như chưa từng trải qua cơn bạo bệnh. Hai người mừng rỡ toan cúi đầu bái tạ ân nhân. Nhưng đúng lúc đó, Dao Chân khẽ chau mày, một cơn đau nhói truyền đến từ ngực, và rồi ngài nôn ra một ngụm máu tươi. Tại sao lại như vậy? Đan dược này của Ngọc Kinh Sơn thần kỳ là thế, nhưng cái giá phải trả chính là người vận công kích phát nó sẽ phải gánh chịu một phần thống khổ thay cho người bệnh. Nhìn thấy ân nhân thổ huyết, hai người kia hốt hoảng và áy náy vô cùng. Nhưng Dao Chân chỉ mỉm cười nhẹ nhàng, xua xua tai đáp: không có gì, ta Trường Kỳ ở Nam Châu dẫn binh đánh trận, một chút máu này có tính là gì đâu. Chà, vừa nghe đến câu Trường Kỳ ở Nam Châu dẫn binh đánh trận, hai người kia bỗng sững sờ ngước nhìn. Họ nhìn thật kỹ vị ân nhân trước mặt, mái tóc dài búi cao, bộ giáp bạc lấp lánh uy nghi, ánh mắt anh tuấn, và đặc biệt là khi mỉm cười, để lộ ra chiếc răng hổ vô cùng đặc trưng.
Mọi thứ bỗng chốc sáng tỏ, dường như họ đã nhận ra thân phận thật sự của vị cứu tinh này rồi. Đôi phượng hoàng đan vũ. Trong sự ngỡ ngàng tột độ pha lẫn lòng kính ngưỡng sâu sắc, cả hai lần lật quỳ sụp xuống. Giao Trân có phần kinh ngạc, vội bước tới định đỡ họ dậy. Thế nhưng, giữa cái khoảnh khắc thiêng liêng ấy, nam nhân mặc áo trắng không hề đứng lên, mà ngẩng cao đầu, xúc động ngâm vang một bài thơ thế này: Tiếu nhan đảo hoa sán, ái diện đới anh tư, bất nộ tự uy nhan, chính khí tà đảm chiếm. Nụ cười ấm áp như hoa đào nở rộ, gương mặt hoa nhã mà lại mang nét anh tuấn. Không giận dữ mà tự có sự uy nghiêm, chính khí toát ra đủ khiến mọi tà ma phải kỵ sợ. Giọng nói của nam nhân nghẹn ngào thốt lên: Vị tiên nhân này chẳng phải là người đã vì Nam Thiện Châu chúng ta trảm yêu trừ ma, bình Nam Đại Nguyên Soái, thượng thần Giao Trân đó sao? Nghe vậy, Giao Trân mỉm cười gật đầu thừa nhận. Lúc bấy giờ, hai người mới kính cẩn xưng rõ thân phận. Nam nhân tên là Tuyết Phượng, nữ nhân tên là Manh Hoàng. Quý vị biết không, họ không phải là người phàm đâu, mà chính là những phượng hoàng bẩm sinh bẩm dưỡng trên đỉnh Đan Vũ, trời sinh đất dưỡng, chẳng biết cha mẹ là ai. Cả hai nhất quyết cầu xin được nhi theo hầu hạ Giao Trân. Giao Trân thầm nghĩ trong lòng, loài phượng hoàng vốn dĩ rất kiêu ngạo, tính tình vô cùng cương quyết. Một khi họ đã phóng hạ thân thế quỳ xuống cầu xin, thì chắc chắn là đã hạ quyết tâm sắt đá không thể lay chuyển rồi. Nhìn thấy sự kiên định ấy, Giao Trân liền gật đầu ưng thuận. Niềm vui sướng vỡ hòa khiến Tuyết Phượng và Manh Hoàng đứng bật dậy, ôm chầm lấy nhau. Vừa nghe thấy chữ Manh trong tên của cô nương, Giao Trân bỗng thấy vô cùng quen thuộc, cứ như đã gặp bóng dáng cố nhân từ kiếp nào vậy. Manh Hoàng lúc này cũng bước tới, nhìn Giao Trân bằng ánh mắt trong veo đầy lưu luyến, thò thẻ nói: Thượng thần, lần đầu tiên nhìn thấy ngài, tôi liền cảm thấy như đã từng gặp qua ở đâu đó. Mặc dù loài phượng hoàng chúng tôi không có anh em huynh đệ, nhưng ngài tạo cho tôi cảm giác giống như một người chị vậy. Trong lòng Giao Trân khẽ động, một dòng suy nghĩ xẹt qua tâm trí ngài. Xem ra, đây đúng là một đoạn duyên phận đã được an bài từ trước. Nhận lời thì nhận lời, nhưng Giao Trân biết rõ con đường phía trước còn muôn vàn gian nan. Tuyết Phượng và Manh Hoàng cần phải có pháp khí để bảo vệ bản thân và tu luyện thần thông. Nghĩ vậy, ngài vẫy tay trái vào không trung, lập tức biến ra một phong thư. Ngài ân cần căn dặn hai phượng hoàng hãy mang bức thư này tới Côn Luân Sơn, tìm đến Thanh Loan để xin pháp khí, và ngài cũng không quên dặn thêm một câu: nếu Thanh Loan không có ở đó thì hãy tìm đến nữ thần tắm cho kim điểu tên là Hi Hòa, cứ trao thư này cho người ấy thì mọi việc ắt sẽ thành. Cẩn thận nhận lấy phong thư mang theo sứ mệnh mới, Tuyết Phượng và Manh Hoàng cung kính gật đầu bái biệt. Chút bỏ hình hài con người, hai người lùi lại, xoay mình một cái giữa không trung. Trước mắt, họ đã hóa thành nguyên hình là hai con chim phượng hoàng tuyệt mỹ. Quả là một cảnh tượng ngoạn mục. Một con mang thân hình trắng mút như tuyết vạn năm không tan, con kia tỏa ánh vàng kim óng ánh rực rỡ như nắng ban mai. Đôi phượng vỗ cánh tạo nên một luồng gió lớn, lượn một vòng tuyệt đẹp giữa không trung rồi oai vệ bay vút về phía bầu trời tây phương, hướng thẳng tới Côn Luân Sơn. Đỉnh Đan Vũ, Thái Bình. Sau khi tiễn đôi phượng hoàng, Giao Trân quay trở về hợp quân. Các sư huỳnh đệ như Phong Tiểm, Xuyên Du, Hậu Đôn, Thiệp Kiêu đều đã trở lại sau khi thanh tảo tà ma ở các vùng phụ cận. Cả đoàn quân tiếp tục tiến bước, và rồi trước mắt họ dần hiện ra một ngọn núi nguy nga. Đó chính là đỉnh Đan Vũ, một khung cảnh ngoạn mục mở ra trước mắt chư thần. Phong cảnh tú lệ vô song, mây vờn sườn núi, không khí thanh sạch và tiên khí dồi dào vượng phát. Cảnh sắc nơi đây dường như đã xua tan đi mọi nhọc nhằn của những ngày tháng bình đào khói lửa. Đứng trước chốn tiên cảnh, tâm hồn thi sĩ của Phong Tiềm lại trỗi dậy, chàng thư thái ngâm nga: thảo sắc tiếp thiên bích, thủy nhược kính thái thanh, ngô đồng tùy phong giật, phượng vũ nhập họa khuynh. Cỏ xanh nối tận chân trời, nước trong veo như một tấm gương thái thanh, cây ngô đồng đu đưa theo gió giật giờ, và những điệu múa của phượng hoàng như đang tô điểm cho bức tranh tuyệt mỹ. Nghe câu thơ ấy, Xuyên Du cũng không khỏi bùi ngùi cất tiếng: chỉnh chiến ở Nam Châu bao năm qua, đã rất lâu rồi không nhìn thấy cảnh sắc thái bình đẹp đẽ như thế này. Lúc này, Giao Trân thầm nghĩ, nơi phượng hoàng, loài chim cắt điểu cư ngụ, ắt hẳn là nơi mang điểm lành. Việc họ đặt chân đến đây lúc này tuyệt đối không phải là ngẫu nhiên. Phải chăng cuộc chiến trảm yêu trừ ma dài đắng đẵng nơi Nam Châu này thực sự đã đến lúc khép lại? Ý nghĩ đó thắc lên niềm hy vọng rạng rỡ trên khuôn mặt của nhiều người. Những Thiệp Kiêu với bản tính vốn dĩ vô cùng thận trọng vẫn giữ thái độ cảnh giác mà nhắc nhở: mọi người không nên lơ là, nơi Nam Châu này vẫn còn một số vùng sông núi nhỏ bé chúng ta chưa đặt chân tới. Cuộc chiến sao có thể dễ dàng kết thúc như vậy được? Đào Trần gật đầu tán đồng, liền yêu cầu mọi người tiếp tục đi tuần sát. Thế nhưng, thật kỳ lạ quý vị ạ, khi Đào Trần và Phong Tiềm bay qua hàng ngàn dặm, không mảy may phát hiện thêm chút dấu tích tà ma nào nữa. Cùng lúc đó, Hậu Đôn đi dò la tin tức dân tình trở về báo cáo một tin vui: bách tính dưới nhân gian đang tưng bừng mở tiệc ăn mừng. Họ đồn dâm gian với nhau rằng lũ yêu ma vài ngày trước bỗng dưng biến mất một cách kỳ lạ, chắc mẩm rằng những thần tướng do thiên đế phái xuống đã dọa cho chúng sợ vỡ mật, phải tháo chạy không còn một mống.
Những nụ cười bắt đầu nở rộ trên môi đoàn quân vốn luôn căng thẳng vì sinh tử. Ai nấy đều tin rằng Nam Thiện Bộ Châu cuối cùng đã thái bình. Nam Châu ngỡ đã bình yên, tà ma ngỡ đã diệt tận. Thế nhưng, khí số của lũ ác quỷ thật sự đã đến hồi kết thúc, hay đó chỉ là một khoảng lặng đáng sợ trước một cơn bão táp kinh hoàng đang âm thầm tụ lại ở những góc tối chưa ai bước tới? Những diễn biến tiếp theo sẽ mang đến cho chúng ta câu trả lời. Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.